Bí mật vũ trụ phần 1. Sở hữu siêu năng lực như Tesla, có thể giao tiếp với linh giới để phát minh. Nikola Tesla là một trong những nhà khoa học gia thiên tài hàng đầu vĩ đại trong lịch sử, được mệnh danh là người phát minh ra thế kỷ thứ 20. Cả cuộc đời của ông đã có khoảng 700 các phát minh độc lập và có bằng sáng chế riêng, và hơn 1.000 phát minh hợp tác. Nhưng linh cảm, sáng tạo và phát minh trong cuộc đời của ông đều không phải đến từ bản thân ông, mà có được từ một trường thông tin vũ trụ. Tesla đã từng nói, đại não của tôi chỉ là một chiếc máy tiếp nhận. Trong vũ trụ có một kho dữ liệu lưu giữ tất cả các thông tin mà từ đó chúng ta có thể có được tri thức, sức mạnh và linh cảm. Tôi vẫn chưa lý giải sâu được bí mật cốt lõi này, nhưng tôi biết nó tồn tại. Tesla có nhiều công năng đặc dị. Ông có thể nghe được âm thanh từ rất nhỏ và từ rất xa, có khả năng ghi nhớ rất tốt đối với chữ viết, hình ảnh. Ông còn có thể dùng ý niệm đi giao ngư trong các thời không khác. Khả năng giúp ích nhất cho phát minh của ông đó là ông có thể tạo ra hình ảnh thị giác ở trong đại não của mình, mà ngày nay được gọi là khai thiên nhãn. Cũng chính nhờ vậy, Tesla có thể phác thảo, thiết kế chi tiết trong đầu mà không cần bất kỳ mô hình nào, bản vẽ hay thí nghiệm. Ông còn có thể liên tục được cải tiến cho tới khi nó hoàn hảo mới đưa thành phẩm ở trong đại não tiến hành làm ra thực tế. Vì vậy, các phát minh của ông hầu như là 100% thành công. Và trên thực tế, đó lại là quá trình giao tiếp của ông với các hạt điện từ. Thông qua thiên nhãn, Tesla còn có thể nhìn thấy mỗi hạt điện từ đều là sinh mệnh thông minh. Nên ông coi điện từ cũng như là một sinh mệnh và có thể trò chuyện với chúng, còn phát ra mệnh lệnh với chúng. Khả năng giao tiếp với linh giới. Tổng giám đốc Lâm là một ông chủ của công ty điện nhỏ ở Đài Loan. Trước kia thì ông bị bệnh nên đã luyện tập ngồi thiền, và một thời gian sau thì khỏi bệnh. Ông vẫn duy trì tiếp tục thiền định. Một lần thì ông có cơ hội ở linh giới, được nhìn thấy những thiết kế rất đặc biệt mà nó phát sáng. Sau đó ông chế tạo ra máy phát điện bát quái. Máy phát điện thông thường thì có 4 điện cực, nhưng rotor của máy phát điện bát quái thì lại có 8 điện cực. Nó chiếu theo thiết kế Lạc Thư Trung Quốc cổ đại. Máy phát điện bát quái thì do động cơ dẫn động sinh ra điện và truyền đến phụ tải. Ông phát hiện ra rằng máy phát điện bát quái này thì trong phạm vi tần suất vận chuyển nhất định, công suất tải đầu ra cao hơn công suất tải đầu vào. Và một cách bất ngờ, ông Lâm thì không thể giải thích được việc này. Ông đã tới Bộ Khoa học Công nghệ Đài Loan và báo cáo thành quả và xin hỗ trợ kinh phí. Kết quả là các chuyên gia nói một câu rằng vi phạm định luật bảo toàn năng lượng và từ chối. Sau này thì ông Lâm có hỏi giáo sư Lý Tự Sâm. Giáo sư nhận định thì nó có liên quan đến hiệu ứng trong chất của trường xoắn, tương tự như hiệu ứng sinh ra khi trường xoắn phá vỡ thời không. Vì vào năm 1890, Tesla đã từng thiết kế một loại động cơ có thể không cần xăng, nhiên liệu, mà dùng điện cho xe trực tiếp sinh ra để thao tác và khởi động xe. Điều này thì rõ ràng cũng vi phạm định luật bảo toàn năng lượng. Sau này thì nhiều người đã thử mô phỏng và đăng ký bằng sáng chế ở Hoa Kỳ, nhưng do không nói rõ được nguồn năng lượng nên đã bị cục sáng chế từ chối. Giáo sư Lý Tự Sâm thì cho rằng thiết kế này thực ra là một loại kết cấu thiết bị do trường xoắn sinh ra, bởi trường xoắn thì có thể đi vào không gian số ảo, đem năng lượng được lưu giữ, trong đó đưa ra không gian số thật. Đây chính là điều có thể khiến máy phát tạo ra nhiều năng lượng hơn đầu vào, vì máy phát này có thể lấy năng lượng từ hư không. Giáo sư Lý đề xuất cho ông Lâm tiến hành thử nghiệm chạy trên đường thực tế để kiểm chứng máy phát điện bát quái này có thực sự là tồn tại năng lượng chân không hay không. Đầu tiên thì ông thử nghiệm xe điện với pin tiêu chuẩn. Kết quả là sau khi chạy 40 km, điện áp giảm xuống dưới 49V và cần phải sạc điện. Sau đó thì ông sử dụng máy phát điện bát quái kết hợp với pin tiêu chuẩn, rồi lại chạy thử nghiệm. Kết quả là xe chạy tới 80 km, nhưng pin vẫn có điện áp 55V, nghĩa là vẫn có thể chạy xe tiếp tục mà không cần sạc. Đây đã là gấp 2 lần quãng đường tối đa mà pin thông thường có thể chạy. Vào năm 2019 thì ông Lâm mắc bệnh qua đời.
Trước đó thì ông đem các bằng sáng chế máy phát điện trong và ngoài nước của mình cùng các nghiên cứu phát triển dễ dàng, giao lại cho người nhà cùng 3 đến 4 giáo sư đại học để tiếp tục nghiên cứu, nhưng cho tới nay vẫn chưa chính thức xuất hiện. Nhìn lại nhà khoa học Tesla, cả đời có hơn 1.000 phát minh, nhưng trong cuộc sống của ông thì rất khốn khó. Ông vốn có thể trở thành người giàu nhất thế giới, nhưng ông tuyên bố từ chối quyền sáng chế đối với dòng điện xoay chiều, cung cấp miễn phí cho mọi người sử dụng, và ông đã tạo ra của cải cho mọi người. Còn bản thân thì luôn cơ cực. Trước khi qua đời thì ông còn nợ rất nhiều. Ông từ chối giải Nobel và coi nhẹ danh lợi. Nếu nói Tesla là người gần thần nhất thì có lẽ không chỉ nói tới trí tuệ và tài năng của ông, mà cả phẩm hạnh, tâm hồn và cảnh giới đều đạt tới tiêu chuẩn của linh giới tầng thứ cao. Ông mới có thể giao tiếp được với các sinh mệnh của linh giới vi quan hơn như hạt điện từ, mới được sở hữu trí tuệ và năng lượng của tầng thứ linh giới.